nay giờ nhỏ mua bay uống không? Rồi không xanh uống một bay rồi uống gái hết nó đỡ. Không cần uống ren được rồi chứ, nhưng mà nếu cái là về nhà phải về nhà phải giữ bụi bặm, chứ không thôi là nó dễ nhiễm trùng, bởi vì nó quá sâu đi mà. Thoa ren thoa vô là mũ nó ra. Còn uống kháng sinh là nó khô cái miệng, là nó bọng ở trong là nó dễ nguy hiểm hơn.